Bạn có để ý không, phụ nữ sau 40 tuổi thường rất ít nói về cảm xúc của mình. Họ vẫn cười, vẫn đi làm, vẫn lo cho gia đình, vẫn tỏ ra mạnh mẽ như thể mọi thứ đều ổn. Nhưng bên trong họ là cả một quãng đời đã đi qua quá nhiều hy sinh, quá nhiều tổn thương và cũng quá nhiều lần học cách im lặng. Chính vì thế, không phải ai bước đến cũng có thể chạm được vào trái tim của họ. Nhiều người nghĩ rằng chỉ cần nói vài lời ngọt ngào là đủ để làm họ rung động. Có người cho rằng chỉ cần quan tâm thật nhiều, nhắn tin thật dày, xuất hiện thật thường xuyên thì sẽ chiếm được tình cảm. Nhưng sự thật là ở độ tuổi này, những điều đó rất dễ khiến họ lùi lại. Phụ nữ trung niên không còn rung động vì sự vội vàng. Họ không tìm một người làm tim họ đập nhanh trong chốc lát, mà tìm một người khiến lòng họ chậm lại, thấy yên tâm khi ở cạnh. Vậy, điều gì mới thật sự khiến một người phụ nữ sau 40 tuổi mở lòng? Vì sao có những người chẳng cần nói lời tán tỉnh, chẳng cần thể hiện quá nhiều, nhưng vẫn khiến họ tin tưởng, ở lại và dần nảy sinh tình cảm? Câu trả lời không nằm ở chiêu trò, cũng không nằm ở mưu mẹo, mà nằm ở cách bạn xuất hiện trong cuộc sống của họ, âm thầm, điềm tĩnh và đủ sâu. Video này không dạy bạn cách chinh phục một người phụ nữ, càng không khuyến khích bất kỳ sự vội vàng hay toan tính nào. Đây chỉ là những điều rất thật, rất đời, những điều mà phụ nữ sau 40 tuổi luôn cảm nhận được, nhưng hiếm khi nói ra thành lời. Nếu bạn đang muốn hiểu một người phụ nữ trưởng thành, nếu bạn từng thắc mắc vì sao càng lớn người ta càng khó yêu, thì hãy ở lại đến phút cuối. Bởi có thể, chỉ cần bạn hiểu đúng một điều thôi, mọi thứ còn lại sẽ tự nhiên thay đổi. 1. Đừng tỏ ra quá nhiệt tình ngay từ đầu. Với một người phụ nữ sau 40 tuổi, sự nhiệt tình quá mức trong giai đoạn đầu không còn được hiểu là quan tâm, mà rất dễ bị cảm nhận thành vội vàng, thiếu chín chắn hoặc mang theo mục đích nào đó. Họ đã đi qua đủ những mối quan hệ để hiểu rằng cảm xúc nếu đến quá nhanh thì cũng thường rời đi rất nhanh. Vì vậy, khi một người mới xuất hiện mà liên tục nhắn tin, hỏi han dồn dập, ngày nào cũng muốn gặp, nói những lời thân mật quá sớm, trong lòng họ sẽ tự nhiên bật lên một sự cảnh giác rất nhẹ, nhưng đủ để giữ khoảng cách. Phụ nữ trung niên trân trọng sự điềm tĩnh. Họ thích một người biết giữ nhịp, biết dừng đúng lúc, biết im lặng khi cần. Không phải vì họ lạnh lùng, mà vì họ cần thời gian để quan sát cách bạn nói chuyện, cách bạn cư xử với người khác, cách bạn phản ứng trước những điều không vừa ý. Sự chậm rãi ấy không làm cảm xúc chết đi, mà ngược lại, khiến cảm xúc có không gian để lớn dần lên một cách tự nhiên. Ở tuổi này, họ không còn bị cuốn theo cảm giác được theo đuổi. Điều khiến họ rung động lại chính là cảm giác an toàn. Một người không vội vã chứng minh tình cảm, không ép buộc sự gần gũi, không làm họ thấy mình đang bị đẩy vào một mối quan hệ chưa kịp hiểu rõ, luôn tạo ra sự dễ chịu rất riêng. Ở bên người như vậy, họ không phải căng mình lên để phòng thủ, cũng không phải gồng lên để đáp lại. Đừng nhầm lẫn giữa quan tâm và bám víu. Quan tâm là hỏi han đúng lúc, là nhớ đến khi cần, là tôn trọng nhịp sống của họ. Còn bám víu là lúc nào cũng muốn hiện diện, muốn được phản hồi ngay lập tức, muốn chiếm trọn thời gian và cảm xúc của đối phương. Phụ nữ sau 40 tuổi cực kỳ nhạy cảm với ranh giới này. Chỉ cần bạn bước qua một chút thôi, họ sẽ tự động lùi lại, không ồn ào, không giải thích, chỉ đơn giản là ít mở lòng hơn. Sự hấp dẫn ở giai đoạn đầu không nằm ở việc bạn làm được bao nhiêu, mà ở việc bạn biết kìm lại bao nhiêu. Một người đủ trưởng thành là người không cần phải dùng sự nhiệt tình để chứng minh giá trị của mình. Chính sự bình thản, chừng mực và tôn trọng ấy mới là thứ khiến một người phụ nữ trung niên bắt đầu chú ý, rồi từ từ cho bạn bước sâu hơn vào thế giới rất kín đáo của họ. 2. Hãy nói chuyện bằng sự chân thành. Ở tuổi 40, một người phụ nữ đã nghe đủ những lời hay ý đẹp, đã từng tin, từng hy vọng, rồi cũng từng thất vọng. Vì thế, họ không còn dễ rung động trước những câu nói hoa mỹ hay những lời hứa được nói ra quá trơn tru. Thứ họ lắng nghe không còn là lời nói, mà là cảm giác phía sau lời nói ấy có thật hay không. Chỉ cần một chút gượng gạo, một chút cố làm cho hay, họ đều có thể cảm nhận rất rõ. Khi trò chuyện với một người phụ nữ trung niên, điều quan trọng không phải là bạn nói nhiều hay nói khéo, mà là bạn có thật sự hiện diện trong cuộc nói chuyện đó hay không. Lắng nghe trọn vẹn, không cắt ngang, không vội đưa ra lời khuyên, không cố chứng tỏ mình hiểu biết hơn, chính là biểu hiện rõ nhất của sự chân thành. Có những lúc, điều họ cần không phải là một giải pháp, mà chỉ là một người ngồi yên, nghe họ nói hết những điều đã giữ trong lòng rất lâu. Phụ nữ sau 40 tuổi rất tinh tế trong việc nhận ra ai đang nói chuyện để hiểu và ai đang nói chuyện để được công nhận. Nếu bạn chỉ chờ đến lượt mình nói, chỉ tìm cách kể về bản thân, khoe trải nghiệm hay thành tựu của mình, họ sẽ cảm nhận ngay sự lệch nhịp. Ngược lại, một người biết đặt câu hỏi vừa đủ, biết im lặng đúng lúc,
biết gật đầu thay cho những lời bình luận thừa thãi, lại khiến họ thấy được tôn trọng và an toàn khi chia sẻ. Sự chân thành còn thể hiện ở việc dám nói thật về chính mình, không cần phô bày tất cả, nhưng cũng không nên tạo ra một hình ảnh hoàn hảo giả tạo. Một người dám thừa nhận mình cũng từng sai, từng yếu đuối, từng bối rối trước cuộc sống, lại dễ tạo sự đồng cảm hơn rất nhiều so với một người lúc nào cũng tỏ ra mạnh mẽ và đúng đắn. Ở độ tuổi này, họ không cần một người hơn họ, họ chỉ cần một người thật. Khi bạn nói chuyện bằng sự chân thành, bạn không cần phải cố gắng gây ấn tượng. Chính sự mộc mạc, thật thà và nhất quán theo thời gian sẽ dần tạo nên niềm tin. Và với một người phụ nữ sau 40 tuổi, một khi đã có niềm tin, cảm xúc sẽ đến rất chậm, nhưng khi đã đến, nó sâu và bền hơn rất nhiều. Và sự trưởng thành là thứ quyến rũ nhất. Với một người phụ nữ sau 40 tuổi, sức hút không còn nằm ở vẻ ngoài hào nhoáng, những lời nói mạnh mẽ hay những lời hứa lớn lao. Thứ khiến họ chú ý và ở lại lâu hơn lại là cảm giác vững vàng toát ra từ một con người đã hiểu rõ mình là ai và đang sống vì điều gì. Sự trưởng thành không ồn ào, không phô trương, nhưng hiện diện rất rõ trong từng cách nói chuyện, từng phản ứng trước những việc nhỏ nhất. Một người trưởng thành là người không để cảm xúc dẫn dắt mọi hành động. Khi gặp vấn đề, họ không cáu gắt, không than vãn, không đổ lỗi cho hoàn cảnh hay cho người khác. Họ bình tĩnh, nhìn nhận, chấp nhận phần trách nhiệm của mình và tìm cách xử lý. Chính thái độ này tạo nên cảm giác an toàn rất lớn đối với phụ nữ trung niên, bởi họ đã quá mệt mỏi với những mối quan hệ đầy cảm xúc thất thường, lúc nồng nhiệt, lúc lạnh lùng, lúc hứa hẹn, lúc bỏ mặc. Sự trưởng thành còn thể hiện ở việc bạn không cần phải hơn thua trong mỗi cuộc trò chuyện. Bạn không cố chứng minh mình đúng, không cần giành phần thắng trong tranh luận. Bạn hiểu rằng giữ được sự yên ổn trong mối quan hệ quan trọng hơn việc bảo vệ cái tôi. Với phụ nữ sau 40 tuổi, một người biết nhường nhịn đúng lúc không phải là yếu đuối, mà là người đã đủ chín để đặt sự hài hòa lên trên cái thắng thua cá nhân. Họ cũng rất để ý cách bạn đối diện với những điều không như ý. Một lời nói trái ý, một sự im lặng, một khoảng cách bất ngờ, tất cả đều là những phép thử rất tự nhiên. Nếu bạn phản ứng bằng sự khó chịu, kiểm soát hay trách móc, họ sẽ âm thầm đánh giá. Ngược lại, nếu bạn đủ bình thản để tôn trọng cảm xúc của họ, đủ điềm tĩnh để chờ đợi và đủ tự tin để không sợ mất, hình ảnh của bạn trong mắt họ sẽ trở nên rất khác. Sự trưởng thành không phải là tỏ ra hiểu đời, mà là hiểu chính mình. Khi bạn sống có mục tiêu, có trách nhiệm với cuộc sống của mình, không dựa dẫm cảm xúc vào người khác, bạn tự nhiên trở nên hấp dẫn. Phụ nữ sau 40 tuổi không tìm một người để nương tựa hoàn toàn, họ tìm một người có thể song hành. Và chính sự trưởng thành lặng lẽ ấy là thứ quyến rũ bền bỉ nhất, khiến họ dần mở lòng mà không cần bất kỳ lời tán tỉnh nào. 4. Tôn trọng không gian riêng của họ. Với một người phụ nữ sau 40 tuổi, không gian riêng không phải là khoảng cách lạnh lùng, mà là phần rất cần thiết để họ được là chính mình. Ở độ tuổi này, họ mang trên vai quá nhiều vai trò, người mẹ, người con, người làm việc, người chăm lo cho gia đình. Cuộc sống của họ đã đủ chật chội bởi trách nhiệm, nên họ không tìm kiếm thêm một mối quan hệ khiến mình cảm thấy bị chiếm dụng hay kiểm soát. Khi bạn tôn trọng không gian riêng của họ, bạn cho họ cảm giác được thở. Bạn không đòi hỏi phải biết họ đang làm gì mọi lúc, không khó chịu khi họ chậm trả lời tin nhắn, không suy diễn khi họ cần một ngày yên tĩnh cho riêng mình. Chính sự thoải mái đó khiến họ thấy nhẹ lòng khi nghĩ đến bạn, chứ không phải áp lực phải đáp lại hay giải thích. Phụ nữ trung niên rất nhạy với cảm giác bị ràng buộc. Chỉ cần bạn vô tình thể hiện sự ghen tuông quá mức, tò mò quá sâu vào đời sống cá nhân, hay liên tục muốn hiện diện trong mọi khoảng thời gian của họ, họ sẽ tự động dựng lên một ranh giới. Không phải vì họ không có cảm xúc, mà vì họ cần bảo vệ sự cân bằng mà họ đã rất vất vả mới xây dựng được. Tôn trọng không gian riêng cũng là tôn trọng quá khứ của họ. Ở tuổi này, ai cũng có những câu chuyện đã qua, những mối quan hệ cũ, những ký ức không cần phải đào lại. Một người đủ tinh tế sẽ không tò mò để thỏa mãn sự hiếu kỳ, không so sánh mình với người cũ, không cố gắng lật mở những điều họ chưa sẵn sàng chia sẻ. Sự kiên nhẫn ấy chính là một dạng quan tâm rất sâu. Khi bạn không chiếm lấy cuộc sống của họ, bạn lại có chỗ đứng trong đó. Khi bạn không ép họ phải gần, họ lại tự nguyện tiến lại. Phụ nữ sau 40 tuổi trân trọng nhất là cảm giác được tôn trọng và tự do trong chính mối quan hệ của mình. Và chính sự tôn trọng không gian riêng ấy sẽ khiến bạn trở thành một phần an toàn, dễ chịu mà họ muốn giữ lại lâu dài. 5. Đừng hứa nhiều, hãy làm đúng. Với một người phụ nữ sau 40 tuổi, lời hứa không còn là điều khiến họ rung động. Họ đã từng nghe rất nhiều lời nói đẹp, từng tin vào những cam kết được thốt ra trong lúc cảm xúc còn nồng nhiệt, để rồi nhận lại là sự thất vọng kéo dài.
Vì thế, ở độ tuổi này, họ không còn đặt niềm tin vào những gì bạn nói ra dễ dàng, mà nhìn rất kỹ vào những gì bạn làm, nhất là khi không ai nhắc bạn phải làm. Một lời hứa lớn, nói ra thì dễ, nhưng lại đặt lên họ một nỗi lo âm thầm, liệu lần này có khác không? Ngược lại, một hành động nhỏ nhưng đều đặn lại có sức nặng hơn rất nhiều. Bạn nói sẽ gọi thì hãy gọi, nói sẽ đến thì hãy đến, nói bận thì nói thật là bận. Sự rõ ràng và nhất quán ấy tạo nên cảm giác an toàn mà phụ nữ trung niên luôn tìm kiếm. Ở tuổi này, họ không cần ai vẽ ra một tương lai quá xa hay quá hoàn hảo. Điều họ cần là một người có mặt đúng lúc, giữ lời trong những việc rất đời thường. Khi bạn làm đúng những điều mình nói, họ sẽ dần tin rằng bạn là người đáng để đặt cảm xúc vào. Và niềm tin ấy không đến từ một lần, mà được xây dựng qua rất nhiều lần nhỏ, rất lặng lẽ. Đừng dùng lời hứa để níu giữ cảm xúc của họ, bởi họ nhận ra rất nhanh khi một lời hứa được nói ra chỉ để xoa dịu. Thứ khiến họ ở lại không phải là những lời cam kết bay bổng, mà là cảm giác yên tâm khi biết rằng nếu bạn nói tôi sẽ ở đây, thì dù không nói thêm gì nữa, bạn vẫn ở đó. Phụ nữ sau 40 tuổi yêu bằng sự tỉnh táo. Một người làm đúng hơn là nói hay luôn khiến họ cảm thấy vững lòng. Và khi họ đã tin, họ không cần bạn phải hứa thêm điều gì, bởi chính sự nhất quán của bạn theo thời gian đã là lời cam kết rõ ràng nhất. 6. Đừng cố thay đổi họ. Với một người phụ nữ sau 40 tuổi, con người họ hôm nay là kết quả của rất nhiều năm va chạm, mất mát, lựa chọn và cả những lần tự đứng dậy sau đổ vỡ. Họ không còn ở giai đoạn dễ uốn nắn hay sẵn sàng thay đổi chỉ để vừa lòng ai đó. Vì thế, khi cảm nhận được ý định muốn chỉnh sửa, muốn định hướng hay muốn biến họ thành một phiên bản khác, phản xạ đầu tiên của họ không phải là phản kháng, mà là khép lại. Ở độ tuổi này, họ đã hiểu rõ điểm mạnh, điểm yếu và giới hạn của mình. Họ không hoàn hảo, nhưng họ cũng không cần phải hoàn hảo trong mắt bạn. Một người bước vào cuộc sống của họ với mong muốn sửa họ, dù xuất phát từ ý tốt, cũng vô tình gửi đi thông điệp rằng con người hiện tại của họ là chưa đủ. Và đó là điều phụ nữ trung niên rất khó chấp nhận, bởi họ đã mất quá nhiều thời gian để học cách chấp nhận chính mình. Đừng nhầm lẫn giữa chia sẻ và áp đặt. Chia sẻ là khi bạn nói ra quan điểm của mình và để họ tự quyết định. Áp đặt là khi bạn luôn cho rằng mình đúng, luôn muốn họ phải thay đổi theo cách bạn nghĩ là tốt. Phụ nữ sau 40 tuổi rất nhạy với ranh giới này. Chỉ cần bạn vượt qua, họ sẽ cảm thấy không còn được tôn trọng, và khi sự tôn trọng mất đi, cảm xúc cũng dần rút lại. Thay vì cố thay đổi họ, hãy quan sát và thấu hiểu. Hãy hiểu vì sao họ suy nghĩ như vậy, vì sao họ phản ứng như vậy, vì sao có những điều họ rất kiên quyết không nhượng bộ. Khi bạn cho họ cảm giác được chấp nhận trọn vẹn, không bị đánh giá, không bị so sánh, không bị ép phải trở thành ai khác, họ mới dám mở lòng và là chính mình khi ở cạnh bạn. Phụ nữ sau 40 tuổi không cần một người dạy họ cách sống. Họ cần một người đủ bao dung để bước cùng họ trong cách sống mà họ đã chọn. Và khi bạn không cố thay đổi họ, paradox thay, họ lại sẵn sàng thay đổi những điều chưa phù hợp, không phải vì bị ép buộc, mà vì họ tin và trân trọng mối quan hệ đó. Phụ nữ sau 40 tuổi không khó gần, họ chỉ khó đặt niềm tin. Bởi khi đã từng tổn thương, người ta không còn yêu bằng sự bốc đồng, mà yêu bằng sự tỉnh táo và cẩn trọng. Muốn tạo được thiện cảm với họ, bạn không cần phải trở nên hoàn hảo, cũng không cần dùng đến bất kỳ chiêu trò nào. Chỉ cần bạn đủ chậm, đủ thật, đủ trưởng thành và đủ tôn trọng, cảm xúc sẽ tự tìm đến lúc nào không hay. Ở độ tuổi này, điều giữ một người ở lại không phải là lời nói ngọt ngào, mà là cảm giác bình yên khi ở cạnh. Không phải là sự theo đuổi dồn dập, mà là sự hiện diện đúng lúc. Không phải là lời hứa lớn lao, mà là những hành động nhỏ được lặp lại đều đặn theo thời gian. Khi bạn mang lại cho họ cảm giác an toàn, họ sẽ tự mở lòng, tự tin tưởng và tự nguyện bước gần hơn. Nếu bạn đang trong độ tuổi trưởng thành hoặc đang muốn hiểu sâu hơn về tâm lý phụ nữ trung niên, hãy nhớ một điều, yêu ở giai đoạn này không phải là chinh phục mà là đồng hành. Không phải là cố giữ mà là đủ vững để không sợ mất. Và khi bạn làm được điều đó, mối quan hệ không chỉ bắt đầu mà còn có cơ hội đi rất lâu. Nếu bạn thấy những chia sẻ này có giá trị, hãy dành một giây nhấn thích video để ủng hộ kênh. Đừng quên đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo về tâm lý, cảm xúc và các mối quan hệ trưởng thành. Còn nếu bạn có suy nghĩ hay trải nghiệm riêng, hãy để lại một bình luận bên dưới. Biết đâu, câu chuyện của bạn sẽ giúp ai đó hiểu và yêu đúng hơn.